Xin kính chào quý vị khán giả quay trở lại với kênh Lập Phong. Đây là kênh Lập Phong chuyên đăng những cái bản tin nhanh và bản tin ngắn. Tình hình đã bắt đầu căng thẳng và mọi thứ đã trở nên nghiêm trọng. Thưa quý vị khán giả, Đài Truyền hình Hà Nội vừa phát đi một phóng sự ngắn, trong đó đề cập đến việc các YouTuber đã đào sâu vào những mâu thuẫn bên lề cái cuộc bộ hành của ông Minh Tuệ. Đó, thì nó gây ra được một cái sự chia rẽ rất là lớn trong cộng đồng khán giả. Cụ thể bản tin này như thế nào? Mời mọi người cùng theo dõi chi tiết. Gần đây, hiện tượng ông Lê Anh Tú hay còn được gọi là Thích Minh Tuệ một lần nữa lại gây chú ý trên mạng xã hội khi ông thực hiện cuộc bộ hành sang Ấn Độ. Toàn bộ hình ảnh về hoạt động, sinh hoạt, các địa điểm ông đi qua được nhiều người làm YouTuber cập nhật, livestream với hàng triệu lượt xem. Số lượng người làm nội dung YouTube và mạng xã hội đi theo ông Thích Minh Tuệ có khi lên đến hàng chục người, tạo ra khung cảnh hỗn loạn tại những địa điểm đoàn bộ hành đi qua. Với mục tiêu kiếm tiền từ quảng cáo Internet, các YouTuber đã lợi dụng hình ảnh của ông Thích Minh Tuệ, khai thác tối đa, thổi phồng những mâu thuẫn cá nhân, tranh cãi trong nội bộ đoàn bộ hành. Các nội dung này tạo ra sự phản cảm và gây chia rẽ mâu thuẫn trong một bộ phận dư luận giữa những nhóm cộng đồng tín ngưỡng, tôn giáo. Từng giấc ngủ, từng bước chân, ăn uống, sinh hoạt cá nhân của ông Thích Minh Tuệ trong suốt chuyến bộ hành đến Ấn Độ, từ Lào qua Thái Lan đều được những người tự nhận là nhà sáng tạo nội dung quay lại và gán cho những dòng tiêu đề giật gân, kích thích sự tò mò. Thay vì chú ý tới sự tu tập, công chúng bị cuốn vào những cuộc tranh cãi nội bộ phe nhóm lợi ích trong đoàn bộ hành đăng tải trên hàng trăm kênh YouTube. Ban đầu, nhóm bộ hành của ông Thích Minh Tuệ chỉ có vài người, trong đó các ông Đoàn Văn Báu và Lê Khả Giáp đóng vai trò như người phụ trách dẫn đoàn. Trong khi nhóm ông Báu theo quan điểm hạn chế, kiểm soát YouTuber và người đi theo đoàn, thì ông Thích Minh Tuệ lại cho rằng không nên. Mâu thuẫn giữa nhóm ông Báu với ông Thích Minh Tuệ cùng các thành viên khác đã xảy ra. Từ đây, thông tin về chuyến bộ hành suốt một tháng qua hầu hết chỉ tập trung vào các cuộc cãi vã, mâu thuẫn lợi ích nhóm, nhằm mục đích tăng lượt xem trên các nền tảng mạng xã hội để trục lợi. Mặc dầu là ghi hình hoặc quay phim, nhưng mà đấy cũng mới chỉ là một cái phần rất nhỏ của câu chuyện thôi. Và khi đưa ra những cái nội dung nó chỉ là một phần của câu chuyện, thậm chí là chúng ta có thể dùng cái zoom của ống kính, tôi muốn nhấn vào chi tiết nào thì độc giả chỉ biết cái chi tiết đấy thôi, còn không biết cả cái bối cảnh rộng lớn. Đấy cũng là một trong những cái nguyên tắc đạo đức của những cái người làm nghề, họ không có trình độ, họ không được đào tạo. Sự nhốn nháo của đoàn bộ hành lên đến cực điểm khi ông Giáp và ông Báu tuyên bố rời đoàn sau những bất đồng với ông Thích Minh Tuệ và các thành viên khác trong đoàn. Hoạt động bộ hành sau đó đã gây mất an ninh trật tự tại các khu vực đoàn đi qua trên đất Thái Lan, khiến cảnh sát địa phương phải đưa toàn bộ đoàn và các YouTuber về trụ sở để giải quyết. Sau hàng trăm video clip khai thác quá mức về mâu thuẫn trong đoàn, dư luận mạng xã hội chia rẽ thành nhiều nhóm. Người này ủng hộ, người kia phỉ báng, tạo ra những thông tin tiêu cực xuất hiện đều đặn hàng ngày trên các nền tảng mạng xã hội. Đối với những cái tin mà giật gân, gây sốc và gây hoang mang dư luận, cái tâm lý như vậy là tâm lý lo ngại không cần thiết khi mà chưa phân định được đúng sai. Đẩy luôn những cái tranh luận, những cái sự chia rẽ mâu thuẫn với nhau lên trên mạng, thì cộng đồng mạng sẽ có cái góc nhìn thứ ba. Nhưng góc nhìn thứ ba họ chả có bàn luận về cái thông tin đúng hay là chính xác, hợp lý của hai ông gì cả. Họ sẽ lôi một cái đạo đức của cộng đồng, đạo đức của đám đông ra để mà tấn công luôn cả hai phía. Và cái cuối cùng, cái góc nhìn của sự thật nó sẽ ra đời hoặc là nó sẽ xuất hiện sau cùng khi mà tất cả mọi người đều biết rõ tất cả cái bối cảnh câu chuyện rồi, hoặc là thậm chí là cơ quan an ninh điều tra họ công bố. Có lẽ những ồn ào tranh cãi về cuộc bộ hành của ông Thích Minh Tuệ sẽ không dừng lại, chừng nào chưa có sự vào cuộc kiểm tra, xử lý của cơ quan quản lý đối với hoạt động của các YouTuber. Tin tức giật gân, gây chia rẽ đang phát tán từng ngày, từng giờ, không chỉ ảnh hưởng tới con đường và đích tu tập của ông Thích Minh Tuệ, mà còn gây ra nhiều hệ lụy tiêu cực cho cộng đồng và xã hội, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự. Như vậy, việc một đài truyền hình có thể nói là của Trung ương, Đài Truyền hình Hà Nội lên tiếng, đây không còn là một cái vấn đề đơn giản nữa mà nó đã trở nên nghiêm trọng hơn. Các YouTuber nếu như họ có sai phạm gì đó chắc chắn là sẽ bị chú ý đến. Mọi người nghĩ thế nào về cái phóng sự này của Đài Truyền hình Hà Nội?
xin hãy comment ở bên dưới, và chúng ta hãy tôn trọng nguyên tắc cộng đồng của YouTube cũng như pháp luật Việt Nam khi bình luận. Xin cảm ơn quý vị khán giả. Những khán giả mới có thể tặng cho Lạc Phong một nút đăng ký để kênh phát triển hơn. Chúc mọi người một ngày cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc.